Remember, all the sentences are well linked together and there are no mistakes on grammar or vocabulary. Các bạn nhìn thấy chưa ạ? Yes, and can you zoom it out a little bit? Em hãy dùng dấu cộng ấy, nó sẽ lên từ từ thôi. Được chưa ạ? Okay. Now I want you to read the summary. You read it yourself. Thu Phương, can you read it yourself? Okay, we can see it now. Please read it. Yes. The article is focused on some advice for CEOs who are excited about M&A activities to improve the chance of success. Firstly, the company's bosses should keep looking for good targets instead of worrying too much about the figure for alliance failure. Secondly, it's necessary for top executives to concentrate on their core competence when making an alliance. Thirdly, a CEO should draw up a clean plan for how to achieve M&A targets. To avoid some of the flops in the past, business planners should not be overconfident at making mergers and acquisition work. Finally, they should be aware of the instance which have a big influence on their feeling because it makes them doing wrong. Because it makes them doing wrong things in the crowd that doing right things alone. In conclusion, the M&A activity, the chance of social matter and matter rules, knows when making an alliance. Thank you. Now let's look at the detail. Can you move? Show the whole. Okay. The article is focused on some advice. I think that you have to correct this sentence. The article focuses on. The article is about. It is the grammatical mistake. Advice for CEO who are excited about M&A activities to improve the chances of success. Okay. Firstly, company bosses should keep looking for good targets instead of worrying too much about the figures of alliance failure, okay, or worrying too much about negative figures, okay. Secondly, it is necessary for top executives, okay, you use the different structure, should, and then it is necessary, it is a good thing for top executive to concentrate on their core competence when making an alliance. Okay. Thirdly, CEO should draw up a clear plan for how to achieve M&A targets. I think that you need to rephrase here. A clear plan for doing something, right? Achieve M&A targets. Aim at a target. Looking for a target to form alliance. To achieve a goal. To achieve something, okay? So change here. To avoid some of the flops in the past. Business planners. Okay, good.
You should use company bosses, top executive, business planners. Okay. Good. Should not be overconfident at making merger and acquisition work. Finally, they should be aware of the herd instinct, which has big influence on their feeling. I think that you need to change this sentence. It is quite wordy. It has more words than it should. They should be aware of herd instinct, which has a big influence on their feeling. No, actually, because it's make them doing wrong things in the crowd than doing right things alone. Do you see this in the article? No. Actually, the idea here in the last paragraph is that the author wants that there is a powerful influence of herd instinct on CEO decision, right? It means that CEO often follow one another. They follow one another in M&A activities rather than acting alone. And this is a natural feeling. Actually, you can see the author used animal metaphor here, right? The animal metaphor, that is herd instinct. That means you act in the crowd, you follow others without acting alone, rather than acting alone. That is animal behavior. And CEO have similar behaviors. What is their behavior? They feel it is safe to follow others. They do the thing that other business planners doing. So when other business planners are looking for the target to form alliance, they do the same. They should be aware that sometimes they are powerfully influenced by the crowd. And the advice here is that they should watch carefully to be sure that to avoid something, you can see. So the advice is top executives should watch carefully. That means should consider carefully a target before making the decision to buy or to take over, right? That is the advice. So you can see what you write here is not in the article. You should change this sentence, okay? In conclusion, M&A activity, I think that this is a problematic sentence. Now, in conclusion, what is the subject here? The M&A activity or the chances of success will be better and better. Will be better and better. What do you mean? For example, you can say company bosses could add more value when venturing into alliance if they follow, okay? Or they can reach their goal. They can achieve their goal if they follow the thing here. So M&A activities chance of success, that is the problematic phrase. Yeah, change this, okay? Thank you. So I want to ask you a question. After reading the article again and take time to write the summary, how well do you think that you understand the text? How about paragraph 4? The paragraph that you skipped last time about the main idea, right?
Can you find out the main idea of paragraph 4? In the text, you can see that in your summary, you just give some pieces of advice and you move from paragraph 2, paragraph 3, then paragraph 5, okay? Without mentioning what happened in paragraph 4. So, do you want to say something? I will not check the summary. I'm asking about the main idea of paragraph 4. Who can say something about this paragraph? Please raise your voice. Please raise your voice if you want to say something. Okay. So, yeah. I think it's just an example of the battle of Comcast and Disney, and this paragraph emphasis for the advice that they should focus on their core competence, or not they can lead to the failure. This paragraph gives an example of to illustrate the point that a company, when venturing into alliance, companies should follow the strategy. The strategy is focusing on the core competence. And the example, the alliance between Comcast and Disney is an example of the company that focus on core competence. I think so. Actually, no. The example of Comcast and Disney does not illustrate for the point that company CEOs should focus on core competence. You know what is the core competence of Comcast? It is a cable company. A cable company, that means it is a distribution company, right? Right? And Disney, it is a producer, work in production. So Disney is the producer and Comcast is the distributor. Do they have the same competence? How? No. No, they have different competence that require different expertise. So, who want to say about this paragraph? Who want to say? I think this paragraph mentions the advantages and the pros and the cons of making a strategy. Can you say it again? I think the paragraph concentrates on the negative side and positive side of making a strategy. Because the last sentence of the paragraph is about a strategy can make fortune for a few, but also prove the ruin of many big media takeovers. Okay, it looked at the positive and negative side of a strategy. What strategy is this? What strategy are you talking about? Is that the strategy mentioned in paragraph 3? Nào, các em rõ bạn Phương Anh đang nói gì? Quỳnh đang nói gì không? Bạn nói rằng là cái đoạn này nói về cái positive and negative side of a strategy, vì bạn dựa vào cái câu cuối cùng. Câu cuối cùng nó nói rằng là gì? A strategy which has made fortunes for a few. Yeah, making profit for a few. Few, that means a small number. But
which regularly proves the ruin of many big media takeover. Ruin, that means destroy. But what strategy is that? What strategy? I Queen? think the strategy. The strategy is to give an offer by person to pay a particular amount of money for a company. You cannot call the strategy, you cannot define strategy that way. A strategy is the plan of action, right? It is not so simple of make an offer to pay some money. No. Yeah, in my opinion, the strategy that he mentioned is combining entertainment content with distribution. Okay, that's the strategy. In media industry, you can see many media companies expand by develop vertically, by integrating vertically. So vertical integration is a strategy that mentioned in paragraph 4, and the name is you can see it's called out exactly in paragraph 5. Now, first I want to show you some information about this. Did I send you a link about vertical integration? Yes or no? Yes. Have you read it? Not yet. That's why you don't understand. Cô gửi nhưng các em không thèm đọc, đấy là lý do mà các em không hiểu. Từ nãy giờ cô chưa thấy bạn nào hiểu gãy gọn đâu nhé. Bạn gì nhỉ? Phương đúng không nhỉ? Thì may ra là có nói đến, gọi tên nó, nhưng mà từ từ. Cô muốn các em phải hiểu về mặt bản chất đây đã. Có hai cái dạng liên kết hay là gọi là form alliance, hai cái hướng đi gọi là cái strategy mà các company vừa thường nhắm đến. Khi mà họ form alliance, một là gì? Vertical integration is a strategy where a company expands its business operation into different steps on the same production path. Now, you can see the example. When a manufacturer owns its suppliers and or distributor, you say that is vertical integration. A producer buy the suppliers, okay, or acquire the distributor, so that you can see they can control all the steps, all the stages in bringing a product from raw material to the customer's hand. You see that you say vertical integration. You can see the benefits: reduce cost, improve efficiency. Cái chỗ này có hiểu không? Khi một nhà sản xuất, các em thấy là trong cái supply chain ấy, gọi là chuỗi cung ứng ấy, thì là có cái interaction giữa ba cái nhóm người, ba cái nhóm công ty. Nhóm thứ nhất là supplier, là phụ trách về cung cấp nguyên liệu. Thứ hai là producer hay là manufacturer. Và thứ ba là distributor. Thường đây là các công ty riêng lẻ. Nhưng mà chúng ta cũng thấy có những nhãn hàng là gì? Họ sẽ vừa là nhà sản xuất, vừa sở hữu vùng nguyên liệu để đảm bảo cái nguyên liệu là sạch, organic chẳng hạn, và cũng mua được với giá rẻ. Nguyên liệu đảm bảo là giá rẻ vì tự trồng mà, tự cung cấp mà. Và đồng thời họ cũng sẽ có những cái kênh phân phối riêng của họ. Thì đấy là những công ty mà chúng ta thấy là họ có cái gì đấy? Họ có cái business operation in all the stages on the same production path. Nào bây giờ quay trở lại đây. Chúng ta đọc lại bài thì thấy ở đây là gì đây? Đây là cái ngành này gọi là ngành media industry. Thì Comcast là một giant cable company. Và các em đọc thấy thì các em sẽ thấy là gì? Brian Roberts, the man who built Comcast into a giant cable company, always known for concentrating on his core products. Nghĩa là từ trước đến nay cái ông CEO này luôn theo strategy
strategy được nhắc đến ở đoạn 3. Đó là concentrating on, cho đến gần đây, until his reason bid for Disney. Nhưng đến khi ông ấy quyết định mua lại Disney thì người ta thấy rằng đã thay đổi cái chiến lược rồi. Chiến lược lúc này sẽ chuyển sang là gì đây? Trước là horizontal integration, là mở rộng theo chiều ngang. Đó là với các cái similar company. Còn mở rộng theo chiều dọc là theo các cái bước từ, các em thấy đấy là gì? Cung cấp nguyên liệu, sản xuất đến phân phối. Thế thì lúc này là nó mua lại gì? Cái công ty Comcast này muốn mua lại Disney, mà Disney thì là a producer, và người ta mới gọi tên là gì đấy? Và người ta comment về cái quyết định của ông này là như nào đây? It is beneficial if you acquire an undervalued firm. That means you can make profit from that. Or whether he is chasing the media industry dream. This is a dream in the media industry. Vertical integration is a strategy that many companies want to develop. What is the dream? What is the strategy? Combining entertainment content with distribution. Entertainment and distribution. Comcast is a cable company. It distributes the products made by producer like Disney. Are you clear? This is a strategy in this industry. But this industry is risky. You can see just a few can make fortune from it. And it proved the ruin for many. Do you know why? Now just look at the disadvantage of this strategy. Tại sao cái strategy này nó lại là the ruin for many, take over? Rất nhiều công ty phát triển theo kiểu này, mua lại theo kiểu này, mở rộng theo cái chiều dọc này ấy, là đã bị phá sản. Vì sao? Các em hãy nhìn vào cái phần disadvantage. Sometimes it is more effective for a company to rely on the established expertise and economies of scale of other vendors than trying to become vertically integrated. Rõ không? Bởi vì sao? Khi mà anh làm nhiều cái lĩnh vực khác nhau, anh vừa sản xuất, sau đó anh lại vừa muốn bán nó, đòi hỏi nhiều cái gì? Expertise. Technology. The knowledge. Okay. Economy of scales là gì? Là cái gọi là in bulk, in large quantity, produce something in large quantity, you can take the advantage of economy of scale. You can make saving thanks to producing a large quantity. Vậy các công ty mà chuyên cung cấp nguyên liệu chẳng hạn thì họ sẽ sản xuất ra rất là với số lượng rất nhiều, đúng không? Và bao giờ giá thành nó cũng tốt hơn so với việc là các công ty tự sản xuất và sau đó tự sử dụng sản phẩm của mình, đúng không? Tóm lại là vertical integration nó sẽ take away những cái advantage như là established expertise and economies of scale. Hình dung chẳng hạn, các em thấy không? Làm gì chuyên môn hóa nó vẫn tốt, đúng không? Nếu các em vừa phải lo gì đây, làm nông nghiệp để trồng ra những cái sản phẩm gọi là hữu cơ, nguyên liệu hữu cơ, các em phải care rất nhiều thứ về cây trồng, về giống, rồi về đất, rồi về phân, rồi như thế nào đấy để bảo vệ khỏi côn trùng luôn. Sau đó ví dụ như là cái nguyên liệu đấy là cà phê chẳng hạn, rồi các em lại mang cà phê ra, các em chính là nhà sản xuất ra các cái sản phẩm cà phê rang xay hay là gì đấy, và sau đó các em lại chính là tạo ra các cái sản phẩm chế biến từ cà phê như là các loại coffee khác nhau, rồi là cake, rồi cream, vân vân, cream, rất nhiều thứ. Thì chúng ta sẽ phải có rất nhiều chuyên môn, expertise in different areas, và như vậy thì nhiều khi người ta không làm tốt được đấy, hiểu như vậy nhé. Thế thì
Cái đoạn này main idea của nó là gì? Chính xác là nó về cái gì đấy? The core product ạ. Nó đưa ra một example. It gives an example of a company that used to follow the strategy mentioned in paragraph 3, focusing on core competence. But at the same time, have followed a new strategy to expand vertically, or the aim of the takeover between Comcast and Disney is vertical integration. That is a new strategy and it is risky. So that's why paragraph 5 give another piece of advice for company like Disney if they want to succeed with a new strategy like vertical integration. They need to have a clear plan of what to do with the target. If company just focus on their core competence, you can see it's quite easy. They just continue doing what they are good at, right? Right? But when they expand vertically with a good target like Disney, they need to be careful. Having a clear plan is a must. Because without a clear plan, you can see they don't know what to do with the target. Do you see? And in paragraph 5, it mentioned 2 activities. Now, continue with animal metaphor and hunting metaphor. Chúng ta thấy là sử dụng rất nhiều hình ảnh nhân hóa đúng không? Nhân hóa metaphor. Ở đây là animal and hunting metaphor. Các em thấy không? Rất nhiều. Spotting a good target. 1. Digesting it well. So spotting good target. Disney is a good target. Okay. Comcast aim at Disney. This is a good target. But can Comcast get benefit from this alliance? We're not sure. Because digesting the target is much more difficult task. Are you clear? Vậy các em thấy là đoạn 4 này tác giả viết rất là hay. Một ví dụ về một công ty nhưng mà lại muốn nói đến 2 cái strategy trong gì đấy? Trong cái việc gọi là forming alliance. Cái strategy thứ nhất đó là focusing on core competence. Đấy chính là horizontal integration. Các công ty liên kết với nhau theo dọc ngành ngang. Ngang là các công ty làm tương tự. Khi mà nó join together, merge together, nó sẽ become a bigger one. Nhưng khi mà nó gọi là gì nhỉ? Integrate vertically thì nó lại là một câu chuyện khác, không hề dễ dàng. Và để cái strategy đó có thể successful thì cần phải có một cái clear plan. Cả lớp rõ chỗ này chưa? Rõ chưa các em? Yes. Okay. Anything that you are not clear about, please ask me. Các em cần cô là những chỗ này, những cái chỗ mà các em cần được giảng. Còn những cái gì dễ thì chúng ta làm rồi. Vậy bây giờ cái gì chỗ nào khó thì các em cứ mạnh dạn hỏi thôi. Các em không hỏi cô không trả lời. Quỳnh, you raise your hand. Dạ, em giơ tay từ lúc nãy để cô chữa cái bài. Okay, so next time lower your hand. No question? That means you understand everything. You can deal with the reading task well.
Learn to ask questions. Now, if you don't have any problem, no more problem, you say no. You are okay, you are fine. Let me know. Các cô giảng bây giờ có phần nào khó hiểu và em hỏi sau ạ. I will not come back. Chúng ta không thể nước đôi như vậy. Cô chỉ dành cái thời, cô nói rồi có 3 cái mục tiêu và mục tiêu này đã quay đi thì sẽ không quay trở lại nữa. Cô sẽ tiếp tục với phần dịch và không quay lại bài báo nữa. Không có chuyện lát nữa lại hỏi đâu. Vì chúng ta đã làm việc ở nhà rồi. Chỗ nào không rõ thì phải hỏi luôn. Now, if you don't have any question, if you are all right with the text, let me know. The whole class, turn on the microphone and tell me. Dạ, cô chữa cái bài summarize the article cho em được không ạ? I want you to use English. Can you please help me to correct my homework assignments, please? Share the summary. The whole class, because you don't ask any question. I think that you are fine with everything. So I will spend some time on the summary. This is your time and you decide how to best use your time. If you have problem and you dare not to say, it is your mistake and you have to suffer. Cô vừa nói là gì? Đây là thời gian của các em và các em sẽ quyết định sử dụng như thế nào. Và bạn nào chưa rõ chỗ nào mà không dám cất tiếng nói lên để hỏi cô ấy, vậy đấy là lỗi của các em. Còn cô vừa mới xem cái bài summary của các bạn rồi. Bây giờ vì không ai hỏi nên cô sẽ dành thêm thời gian cho cái bạn, cho bài của bạn Quỳnh. Các bạn có nhìn thấy bài của em chưa ạ? Alo. You should fix some problems. First, the second sentence, it is necessary to keep looking for a good target instead of worrying too much about being widely quoted. Worrying too much about being widely quoted. This is a wrong idea. The phrase widely quoted statistic mention the negative figures about alliance success. So the figures is that 3 out of 4 alliances end in failure. Okay. Yes, so and people can see that figure everywhere. That means widely quoted. So widely quoted is a phrase, adjective phrase that it is used to describe the statistic, the negative figures that make CEO worry when venturing into alliance. Okay. So I will. Second, company bosses should concentrate on core competency in, okay, moreover, applies to make a clear plan and know exactly what they want to do. Make a clear plan and know exactly. I think that you should change this. Make a clear plan
about what exactly they want to do with the target. When developing a vertical integration, while developing, okay, next, they shouldn't be over. You should write should not, okay. Don't use abbreviation in academic writing. You can change later. Overconfident about themselves and have prudent when making M&A in the future in order to avoid some failure. Should be more prudent. Should not be overconfident and should be more prudent. Use adjective. Be more prudent, that means be more careful to avoid some failure. Finally, CEOs should be aware that they will be powerfully influenced by the herd instinct before taking the rise. I think that they are powerfully influenced by the herd instinct when venturing into alliance. Okay. Thank you. The whole class turn on the microphone and say you don't have any problem. Cô đang muốn chúng ta phải rõ ràng này. Không hỏi gì thì phải nói là bọn em đã ổn và hiểu hết. Phải có thói quen cất lên tiếng nói. So, are you all right? You understand everything? What you say? You don't explain what you say. You explain core competence, part 3. Các em thấy không? Cô biết một phần là tại sao các em không dám hỏi vì các em có biết đặt câu hỏi đâu. Không phải là cô chê em đâu nhá, Nguyễn Thị gì đấy. Cô không phải chê em mà cô đang nói chung của cái lớp này. Đặt câu hỏi còn không biết hỏi, cho nên nhiều bạn không dám hỏi. Đã thế càng phải hỏi nhiều hơn. Nào em hãy đặt lại câu hỏi cho nó đúng thì thôi nào. Học cách đặt câu hỏi đúng. Can you explain what is core competence? What is core competence? Yes. Can you check in the dictionary? What is the word? What does the word competence mean? Competence means ability, right? What you are good at, the skill or the technology or the expertise that you are very good at. So, core competence means the business activity that company is good at, and that activity can bring the most benefit or profit for the company. Now, for example, Apple, the core competence is the personal computer, right? Right? Then they develop into phones and iPod, but the main source of profit is from personal computer. So you can say personal computer is a core product. It is a core competence. And I have explained Comcast is a cable company. The core competence is distributing the entertainment products, right? Right? And Disney, the core competence is producing movies, family and children movie, right? Are you clear? Are you clear? Yes.
Nguyễn Thị gì đấy vừa hỏi cô số 16 đấy. Cô chả biết tên em là gì đâu. Em hãy quay camera nó vào mặt xem nào. Cứ ngồi chơi với như thế. Buổi trước cô vừa dặn rồi. I don't understand. You don't understand. Yes. Em vẫn chưa hiểu từ competent là gì. I understand. Now you understand. Yes. So you have said I don't understand. Okay, move on. The next article. Tumors or not tumors? Now, Em được không ạ? what? What do you want to say? Không ạ. Em tưởng cô hỏi phần translate the text. I use English and I want you to use English too. I think that you asked the translate the text too much or not too much into Vietnamese, so I answer sorry. Okay. And just wait when I finished, okay? Because you don't know what my question is. I just say now we move to the next text, okay? And now, if you want, please tell me the Yeah. main idea of this article. Now, tell me the main ideas of this article, to merge or not to merge. What is the main idea? You cannot translate the text without understanding the main idea, see? So this is the first question I want to ask you. Là có nên No. mua lại và phát. Sorry, I speak English and I want you to speak English. I am not teaching Vietnamese, you see? What's your name? Nguyễn Việt Hưng, right? Yeah, next time just write Hưng so I can call you Hưng. Hưng, please give the main idea of this article first. I want to make sure that you understand it right before translating into Vietnamese, okay? Yeah. Say yes, okay? You can do this. Thấy chưa? Cô hỏi là về bài đọc, xem có câu gì cần. Các bạn nào càng chăm hỏi câu hỏi ấy thì càng chứng tỏ là bạn đấy chăm học, bạn ấy chịu khó tìm tòi và bạn đấy mạnh dạn, dám thể hiện cái việc mình chưa hiểu hay là dám thể hiện cái điểm yếu của mình. Và cô rất welcome cái chuyện đó. Cả một bài báo nếu không có vấn đề gì mà lại không ai dám cất lên tiếng nói là cô ơi bọn em hiểu hết rồi cô ạ, cô có thể move on sang bài kia, tất cả đều keep silent. Đến khi cô chuyển sang bài này một cái thì chưa kịp đặt câu hỏi thì đã cô ơi để em, các em chỉ muốn trưng cho cô xem kết quả của các em thôi mà cô lại muốn nhìn quá trình của các em cơ. Bây giờ em có thể dịch bài này sang tiếng Việt mà em không có khả năng nói xem ý chính của nó là gì thì cũng vứt nhá. Em phải có khả năng hiểu ý chính của nó trước khi mà em dịch sang tiếng Việt. Và khi dịch ấy, cô không muốn các em đọc cái bản dịch mà các em có thể chuẩn bị sẵn ở nhà, chép ở đâu đấy hay như nào đâu. Cô muốn các em nhìn thẳng vào văn bản và dịch tươi luôn cho cô. Yêu cầu của cô là như thế với tất cả các bài dịch. Cô sẽ không thích nghe giống như kiểu các em đọc đâu. Đọc từ cái việc các em tra từ từ điển ra đâu. Cô muốn các em đấy là việc chuẩn bị ở nhà. Còn bây giờ các em dịch là phải dịch tươi luôn. Mà tươi luôn thì có nghĩa là phải hiểu bài này, hiểu thấu luôn. Và câu hỏi đầu tiên của cô rất đơn giản. Đó là what is the main idea of this article? Khi cô đã hỏi bằng tiếng Anh thì em phải trả lời bằng tiếng Anh. Em không thể nói chuyện cô bằng tiếng Việt. Trừ cô thi thoảng cô có thể giải thích như lúc này đang nói để các em hiểu thì cô mới dùng tiếng Việt thôi. Còn nhiệm vụ các em là nói tiếng Anh. So, do you want to continue, Hưng?
Or you want to give the chance to someone else? Hưng, can you speak English? Hưng, are you still here? Em xin lỗi nhưng mà vừa nãy em bị lag đấy ạ. Nên là So my question is, what is the main idea of the text? Okay, thank you. I think the main article is the advantages and disadvantages of merge activities. The advantages can illustrate on the paragraph 1, and the next paragraph is the drawback of this merger. The text is about advantages and disadvantages of merger. Okay, I want you to tell me the advantage and disadvantage. In the paragraph 1, the advantages in the first sentence. It is go to the point, please. Yes, go to the point. Tell me what the advantages is. Just don't read about the books. Securing fast growth and diversify their investment. Yes, and the disadvantages is causing cultural conflicts. Listen. Đặc biệt là ví dụ như bạn Hưng chưa biết nói như nào này, em nghe thật rõ nhé. Nếu mà không làm được cái việc này thì sau chưa dịch vội. Những bạn nào chưa câu trả lời thì cũng nốt lại. The text to merge or not to merge is about the advantages and disadvantages of merger that company bosses need to consider before deciding, right? Before making decision to merge or not to merge. You can see the hesitation, right? The advantages and disadvantages. The advantage of forming alliance or being a merger is that company can add, secure fast growth and diversify their investment portfolio. Sure. But the drawback is that company may experience a cultural conflict and personality clashes, right? That can lead to failure. That can lead to end in failure. So company bosses have to consider carefully, right? Is this okay? Việt Hưng, now? Are you clear? Hưng, you can't hear me. Okay. Thank you, Thảo. Thảo, can you give me the words in the blanks quickly? Yes. Number 2 is portfolios. 3 acquire 4 targets. 5 chances. 6 fortunes. 7 shareholder value. And the last is failure. Yeah, okay. You don't have any problem with completing the text, right? Yeah. Quite easy. Okay, now Thảo, can you translate the first paragraph into Vietnamese? Are you the monitor? Yes, I am. Okay, translate the text. Các công ty tham gia vào các thương vụ mua bán và sát nhập vì đây là một trong những cách dễ nhất để đảm bảo tăng trưởng nhanh và có thể đa dạng hóa cái danh mục đầu tư của họ. Khi mà châu Âu mở rộng những cái nhà đầu tư, khi mà nhà đầu tư tăng trưởng
nhà đầu tư gia tăng thì cái việc mà hợp nhất sẽ ngày càng thu hút nhiều công, và bên thì điều này có nghĩa là các công ty lớn đang tham gia vào thị trường nhiều